Trở lại năm 1992, bán cam kiếm tiền để chị gái yên tâm. Hôm nay tôi không đánh gãy chân của em. Tôi không phải chị của em. Bây giờ tôi sẽ đón Văn Văn và Bối Bối đi. Em chết rét chết đói tôi không quan tâm. Chị làm gì vậy? Ngày 26 tháng Chạp, lo lắng cho Kim Liên đang mang thai. Văn Văn 3 tuổi, Võ Tòng thì tối ngày rượu chè, chơi bài. Chị gái của Võ Tòng là Ngọc Trinh, sáng sớm đi trong gió tuyết đến Lương Sơn. Trên đường gặp thím hai, nghe nói Võ Tòng dùng dao đe dọa thím hai, càng thêm tức giận. Cô Ngọc Trinh đến rồi, cô ôm con đi. Ngọc Trinh ôm Văn Văn hỏi. Bà ngoại mua quần áo mới à? Quần áo mới do bố mua, còn mua nhiều kẹo nữa. Cậu làm gì mà tiêu tiền phung phí vậy? Không biết lấy quần áo mới đón Tết do chị mày à? Chị ơi, Kim Liên sinh con gái, mẹ con khỏe mạnh. Ngọc Trinh nghe vậy bỏ Văn Văn xuống. Quay người chạy vào nhà, tuyết rơi lớn. Tưởng con không đến chứ? Dì Mai, tôi đón Kim Liên và Văn Văn qua nhà tôi ăn Tết. Không ngờ Kim Liên sinh rồi. Nhiều đồ tôi không mang theo. Kim Liên, em có sao không? Chị ơi, em vẫn khỏe mà. Kim Liên, hôm nay chị muốn đón em đi. Nhưng em sinh rồi. Em đừng lo, chị ở lại chăm sóc em. Cảm ơn dì đã chăm sóc đứa em dâu của tôi. Nếu không thì hôm qua nó vất vả rồi. Nói như thể Kim Liên không phải cháu gái ruột của tôi vậy. Kim Liên cho anh 10 tệ, anh đi mua con gà về. Ngọc Trinh nhìn chệch mắt, tự hỏi trong lòng, cũng lo Võ Tòng lại đi chơi bài. Em lấy 10 tệ này mà đi luôn không về, thì chị sẽ đánh gãy chân em. Nhớ lời chị nói nghe không? Chị ơi, Tòng không uống rượu nữa, cũng không chơi bài, cũng không lang thang nữa. Đây là tiền anh ấy kiếm được 2 ngày nay. Ngọc Trinh la oái. Cậu ấy kiếm được tiền rồi à? Nó không la mắng em thì chị đốt nhang vài ông trời liền. Nửa tiếng sau, Võ Tòng mang gà về. Vừa vào cửa, Ngọc Trinh quát mắng. Võ Tòng, chị nghe nói em đã cầm dao bếp đe dọa hai ông bà già. Khuôn mặt của Võ Tòng tối sầm lại. Chị gái, hai ông bà già, ai vậy? Em cũng biết mà. Chú hai, thím hai của em. Dù sao thì đó cũng là người lớn tuổi. Sao em lại dùng dao đe dọa họ vậy? Em muốn người làng chọc xương sống em sao? Người làng chọc xương sống em sao? Chị ạ, ai trong làng không biết. Chú hai, thím hai chỉ biết ăn no mặc ấm mà thôi, mà ông nội ăn như heo, ở như chó. Họ không coi ông nội là người. Tại sao em phải coi hai người đó là người? Chị ơi, bây giờ em sẽ đưa ông nội về. Họ không chăm sóc ông nội, em sẽ chăm sóc. Em đón ông nội về. Chú hai thím hai có đồng ý không? Họ không sợ mất mặt sao? Thế này rõ ràng cho người làng thấy con cháu sống ác với người già. Hắt hồi ông nội, Võ Tòng không trả lời. Trong lòng suy nghĩ cách đón ông nội về. Kim Liên nói 2 ngày nay em kiếm được tiền hả? Có thật không vậy? Võ Tòng muốn giữ bí mật, không khoe của, nhưng cũng không thể giấu chị ruột. Hắn kể lại tỉ mỉ việc bán cá 2 ngày qua, cho Ngọc Trinh nghe. 500 đồng sao? Chị không tin em chịu nổi cực khổ đó. Em là người như thế nào chị không rõ à? Chắc chắn là chơi bài ở thị trấn huyện, gặp may mắn chiến thắng được tiền. Chị à, không phải do Tòng chơi bài mà thắng tiền đâu. Đồng tiền này chính là tiền của những người ở mỏ than. Chị, 2 ngày nay tuyết rơi lớn, xe tải không thể vào được. Nếu em chở một xe cam qua đó, có thể biến 500 tệ lên thành 1.000 tệ. Vậy thì anh đi kiếm một khoản tiền cho chị yên tâm. 2 ngày nay chị ở lại đây chăm sóc Kim Liên, đồng thời xem cậu bán cam kiếm tiền thế nào. Chị, hôm nay nếu chị không đến, em không rảnh ra khỏi nhà được. Nhưng vì chị đến rồi, chị chăm sóc Kim Liên, em sẽ ngủ cả buổi chiều. Tối nay em qua thị trấn huyện nhập cam, sáng 4 giờ trở qua mỏ than làm một chút, rồi em sẽ kiếm thêm được một khoản. Ăn trưa xong, Võ Tòng liền đi ngủ. Chớp mắt đã tối mỏ mẫm. Em không phải nói sáng 4 giờ mới có thể vận chuyển hàng sao? Tại sao lại đi ngay bây giờ? Bây giờ em mất 3 tiếng đồng hồ sẽ đến thị trấn huyện đúng 10 giờ. Đi sớm hơn gặp quản lý chợ, tránh gặp rắc rối khi buôn cam. Kinh nghiệm kiếp trước còn trong đầu. Làm sao buôn một xe cam lại dễ dàng thế? Ai muốn bán thì bán à? Trước hết phải làm thân với quản lý chợ, lấy được phiếu nhập hàng của họ và trả phí mới có hàng. Ngọc Trinh ngơ ngơ nhìn theo bóng lưng em trai mất hút trên đường làng. 2 ngày này tuyết rơi lớn, nếu không xe tải đã chở hàng đến mỏ than rồi. Nếu không có tuyết lớn, Võ Tòng muốn lợi dụng kẽ hở càng khó hơn. Đã là 9 giờ tối, vào thị trấn, Võ Tòng bỏ 50 tệ mua 5 gói thuốc lá Đà Lạt. Đi thẳng tới khu chợ tập trung nông sản. Lần trước việc buôn bán cá không cần giấy phép mở hàng, bởi vì cá đã sẵn có nguồn cung dồi dào. Lần này, của cam được chở từ phía Nam bằng một xe tải lớn, riêng phục vụ cho chợ nông sản, các gian hàng đã nộp thuế. Người thường không biết cách làm, không thể mua được cam. Cách làm, Võ Tòng đơn nhiên có cách, tìm ông Lưu chủ nhiệm. Tìm tôi có việc gì? Lấy 2 gói thuốc lá Đà Lạt ra, ánh mắt của ông Lưu chủ nhiệm có vẻ ấm áp hơn.
Chàng trai này khá hiểu biết, nói đi, mục đích của cậu là gì? Trước tiên Võ Tòng than thở một hồi, sau đó mới nói muốn nhập 800 cân cam. Hôm nay cam quá khan hiếm em trai à. Các quầy hàng ở thị trấn không thể mua được hàng. Tôi không thể cho cậu 800 cân. Ông Lưu chủ nhiệm, tôi vẫn đóng thuế đầy đủ. Cam của tôi chở đến khu mỏ Hồng Hội, cung cấp cho gia đình công nhân mỏ. Anh sẽ chở một xe cam đến khu mỏ Hồng Hội à? Xuất phát vào lúc nửa đêm, khoảng 4 giờ, 7 giờ tới khu mỏ. Ông Lưu chủ nhiệm ngạc nhiên nhìn cậu ấy. Đêm khuya đi đường tuyết. Chàng trai này không sợ chết à? Tôi chỉ muốn kiếm chút tiền khổ cực mà thôi, thưa ông Lưu chủ nhiệm. Ông Lưu chủ nhiệm lật qua sổ ghi chép vài nét bút. 500 cân. Anh đóng phí 50 tệ. Được rồi. Chỉ có thế thôi, dường như đơn giản, nhưng không phải ai cũng làm được. Chờ đến 3 giờ sáng, Võ Tòng kéo lừa đến điểm tập kết thị trường, trao cho người phụ trách điểm phân phối một gói thuốc Đà Lạt, năn nỉ thêm được 5 giỏ cam, buộc dây chặt che bạt, kéo xe lừa trên tuyết rơi, một bước một dấu chân đi về khu nhà ở của công nhân mỏ.